chào mừng mọi người đến với video hướng dẫn tiếp theo của mình. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách xuất file sang Unity và mình sẽ lên vật liệu ở Unity, rồi mình sẽ đăng sản phẩm lên editor nha mọi người. Thì đầu tiên video trước mình cũng hướng dẫn cho mọi người cách kết game xong, thì bây giờ mình sẽ chuẩn bị để xuất file. Thì đầu tiên mọi người sẽ thấy cái lượng xương ở đây nó khá là nhiều. Nếu mà mình xuất toàn bộ cái xương này qua luôn thì chắc chắn sẽ bị từ chối nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ xóa những cái xương mà mình sẽ không dùng tới. Rồi ở phần cánh tay này, xương cánh tay này mình sẽ không dùng tới. Mình sẽ tích ra cái xương và mình xóa nó đi. Mọi người quét chọn rồi bấm delete. Rồi ở xương phần đầu mình cũng sẽ không dùng nên mình cũng sẽ quét chọn rồi xóa luôn. Đó. Sau khi xóa xương xong thì mình sẽ xuất file. Mọi người nhấn vào cái map, mọi người tắt cái này đi nha. Đó. Mình kiểm tra lại lần nữa. Rồi hiện tại cái thông số của cái váy này nó không phù hợp với cái thông số của cái xương. Mọi người để ý cái phần chỗ này. Ở đây là nó là phải là 90. Còn ở đây là 0,01. Thì bây giờ mình sẽ đổi cái thông số này, thông số của bộ đồ, cho nó khớp với thông số của xương nha. Để khi mà mình xuất qua bên Unity nó sẽ không bị lỗi. Rồi mình sẽ cho nó là âm 90. Cái này là 100. Tương tự. Rồi bây giờ mình sẽ bấm Ctrl A, mình apply transform nè. Rồi ở đây mình bấm 90. Ở đây mình bấm 0.01. Đó là nó về lại vị trí ban đầu mà cái thông số thì nó khớp với cái xương luôn. Đây. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ xuất file nha. Rồi mọi người quét chọn nè. Chọn hết tất cả nha. Rồi mình chọn file export FPX. Mình lưu lại. Mình đặt tên file. Rồi mọi người kích vào đây. Rồi sau khi mà mình đã xuất cái file ra xong thì bây giờ mình sẽ nhập cái file nó vào đây. Rồi mọi người nhập cái file mà nãy mình lưu lại. Đó mọi người bỏ vào đây. Mọi người bỏ hai cái map mà mình đã lưu về luôn, bỏ vô luôn. Rồi mọi người nhấn giữ, kéo cái file này vào. Rồi mọi người ở cái mục đây mọi người sửa xuống chọn reset. Đó nó sẽ reset cái nhân vật mình về vị trí. Rồi bây giờ mọi người kích chuột phải nha. Rồi mọi người sửa xuống, nhấn vào material, đổi tên cho nó luôn. Rồi mọi người kích vào đây. Mọi người nhấn vào editor nè. Rồi mọi người chọn cái này. Đó. Rồi mọi người kéo cái map color, bỏ vào đây. Rồi kéo cái map normal, bỏ vào đây. Rồi mọi người chọn fix now. Rồi sau khi chọn xong mọi người nhấn vào lại cái file nè. Rồi mọi người kéo cục phải nè. Mọi người bỏ vào đây. Rồi mọi người bấm apply. Đó. Thì bây giờ á, cái chỗ này mình sẽ lấy một cái cục vật liệu là da để mình bỏ vô để cho nó khớp với tay chân. Rồi mọi người nhấn vào này. Mọi người chọn body nè. Đó. Rồi mình chọn apply. Đó nó ra rồi mọi người.
chỉnh lại cái phần vải ở đây nha, nó hơi to á. Mọi người kích vào đây, rồi ở đây mọi người chỉnh lại cái thông số. Mình chỉnh cái map color bao nhiêu thì cái map normal mình cũng chỉnh bấy nhiêu luôn nha, cho nó phù hợp. Ở đây là mọi người chỉnh độ bóng nè. Cái này là vải nên mình cũng sẽ giảm bớt lại cái độ bóng. Rồi ở đây mọi người muốn thay đổi màu gì thì mọi người chỉ cần kéo là nó sẽ thay đổi màu cho mọi người. Ví dụ ở đây mình muốn nó xanh hơn một tí nữa thì mình nhấn vào cái hút màu nè, rồi mình đưa vô đây, mình chọn cái màu đây, đó là nó xanh rồi đó. Đó, tương tự mọi người muốn màu gì thì mọi người dây cái dây chuột tới cái màu đó thôi. Ok, bây giờ mọi người nhấn vào cái file nè, rồi mọi người kích chuột phải, rồi mọi người di chuột tới Editor Studio nè, mọi người chọn cái này, đó nó sẽ convert ra. Rồi mọi người xóa cái map này đi, mọi người nhấn vào cái mục này, mọi người kích chọn Color Direct này, rồi kéo cái file mà mình vừa convert ra mình bỏ vào đây, rồi mình nhấn play để cho nó chạy. Vô đây mình sẽ test được từ 1 tới 9, đây là những cái tư thế khác nhau để cho mình xem thử cái đồ của mình nó có bị lỗi hay gì không. Còn ở một bên đây là nó sẽ cho mình test thử những cái box to nhỏ, cho mình test thử những cái map khác. Đó. Rồi sau khi mình test ok xong hết thì mình bấm lại ở đây để cho nó ra ngoài. Rồi mình sẽ nhấn vào cái file này lại, mình cũng bấm chuột phải, mình bấm Editor Studio nè, rồi mình chọn Export as Editor. Đây mình bấm Save để cho nó chạy nha. Cái này nó chạy hơi lâu nên mọi người đợi một tí. Đó, khi mà nó chạy xong rồi nó sẽ ra cái file như vậy. Sẽ đưa cái file này vào Editor. Rồi sau khi mà mình đã xuất file xong thì mọi người vào Editor Studio thì mọi người nhấn vào tạo nè, rồi nó sẽ ra cái trang này. Rồi mọi người nhấn vào đây, tắt cái này đi. Mình làm một bộ quần áo luôn thì mình sẽ chọn cái mục này. Rồi mọi người mở cái file lên. Rồi mọi người chọn đúng cái file mà cái đuôi của nó là .gdto nha. Đó. Bữa 4.gdto này gdto file nè. Còn cái này cũng không đúng nha, phải là gdto file mới đúng. Rồi mình nắm kéo vô. Rồi ở đây nó nói là lưu lượng của mình là quá 1 MB nè. Có nghĩa là cái map của mình xài á, là nó quá 1 MB rồi. Bây giờ mình sẽ vào Unity để mình xem lại. Rồi mình sẽ kiểm tra lại cái map. Mình sẽ giảm cái map body này lại. Rồi mọi người nhấn vào cái body nè, rồi mọi người bấm Ctrl D. Đó là nó sẽ copy ra cho mình một cái material mới. Thì ở đây nó có mấy cái map lận, thì nó rất là nặng. Bây giờ mình sẽ nhấn vào đây, mình chuyển nó về lại standard nè. Đó, nó chỉ còn một cái map thôi, nó sẽ nhẹ hơn. Rồi mình sẽ test thử nha. Mình nhấn vào lại
File đầu tiên, mình kéo cái body này, mình bỏ vô đây, rồi bấm apply. Rồi mình cũng bấm chuột phải, mình convert nó ra trước, rồi sau đó mình nhấn vào cái file này, mình sẽ export nó ra. Đợi nó chạy nha mọi người. Rồi nó chạy xong rồi, bây giờ mình sẽ qua lại cái trang web để mình xem thử nó ok chưa. Rồi thì bây giờ mình cũng kéo cái tệp đó bỏ vô lại thôi. Rồi đó, vậy là ok rồi đó mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ đặt tên cho cái bộ đồ của mình. Váy áo. Ở đây nó là một bộ đồ thì mình chọn bộ đồ. Rồi mình nhập ra những cái thẻ tên, ví dụ như váy sơ mi hoặc là áo hay một cái gì đó tùy các bạn. Rồi ở đây là giá nè. Nếu mà một bộ đồ thì giá thấp nhất là 6 gem rồi á mọi người. Thì mọi người muốn bán giá bao nhiêu thì mọi người bán. Rồi mình lưu lại. Rồi sau khi mình đã kiểm tra xong ở mục này thì mình bấm gửi. Rồi nó sẽ hiện lên cái này, mình chỉ cần nhấp vào đây rồi mình bấm gửi để xem xét. Ok, vậy là mình đã xong rồi á mọi người. Giờ mình sẽ đợi Zepeto thông báo cho mình. Nếu mà sản phẩm ok thì sẽ được duyệt, còn nếu mà mình bị một cái lỗi gì đó thì Zepeto sẽ gửi về cho mình. Và lúc đó mình sẽ xem lỗi đó là lỗi gì. Rồi vậy là chương trình Yes Class của mình hôm nay đến đây là kết thúc. Thì mọi người cố gắng làm theo. Nếu mà mọi người trong quá trình làm mọi người có bị lỗi hay là bị không hiểu hoặc là không làm được chỗ nào thì mọi người cứ nhắn tin cho mình sẽ hỗ trợ cho mọi người. Rồi bye bye, hẹn mọi người ở những video tiếp theo.